Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, cuộc đối đầu 16 cường đã diễn ra công khai với quy mô lớn nhất từ trước đến nay. Thông qua chiến đấu, 8 tuyển thủ xuất sắc nhất đã được chọn ra. Sáng sớm, tất cả các thí sinh trong top 8 tham gia tranh tuyển điệp ma đoàn đã có mặt. Tiến vào vòng này, mỗi người đều đã có 75% cơ hội có được linh lô. Không còn nghi ngờ gì, mỗi tuyển thủ sẽ bùng hết skill để có thể chiến thắng. Theo kết quả bốc thăm, Thải Nhi và Hoàng Nghị là cặp đầu tiên ra sân. Cả hai đều là người mạnh nhất của hai thánh điện, là người mỗi bên bồi dưỡng để trở thành quán quân của liệp ma đoàn. Cuộc đấu này được rất nhiều người chờ mong. Vừa bắt đầu, dưới áp lực cường đại của Thải Nhi, Hoàng Nghị hết sức bộc phát toàn bộ tiềm năng của mình. Thổ nguyên tố tinh linh ngay lập tức từ trên người y phóng ra. Phía đối diện, Thải Nhi rút cuộc cũng động, gậy trúc có trên đất, thân thể nàng tựa như tia sét xông thẳng hướng Hoàng Nghị. Anh sang loa mắt, ngay sau đó một khối đá khổng lồ từ trên trời giáng xuống, khiến người xem bất ngờ là Lạc Thạch thuật không đập trúng Thải Nhi, ngược lại bị gậy trúc của cô phá vỡ. Hoàng Nghị trên mặt lộ rõ vẻ bất đắc dĩ, y đã nhìn thấy tốc độ của Thải Nhi, hầu như chỉ cần 3 giây là có thể xông tới trước mặt mình. Dưới tình huống như vậy, y không còn cách nào khác. Đem thổ tinh linh trở lên vai, hắn bắt đầu ngâm sướng, nhưng lần này không phát ra tiếng động. Thật vậy, vô thanh ngâm sướng, đây là kỹ xảo cao cấp, đối với ma pháp sư mà nói không đơn giản chỉ là bí kỹ, hiển nhiên đây mới là lá bài tẩy cuối cùng của Hoàng Nghị. Thế nhưng nằm ngoài dự đoán của hắn, thân thể Thải Nhi đột nhiên biến mất, ngay sau đó Hoàng Nghị cảm giác sau lưng mình chợt lạnh, Thải Nhi đã ở phía sau hắn. Vị trí cổ và bả vai bị chém một đòn khiến Hoàng Nghị chớp mắt mất đi ý thức. Thổ nguyên tố tinh linh dường như bị làm hoảng sợ, sầu hóa thành ánh sáng vàng chui vào trong ngực y, biến mất không thấy dấu vết. Hoàng Nghị nằm sóng xoài trên mặt đất, sau lưng y Thải Nhi gõ gậy trúc chậm rãi đi hướng khu nghỉ ngơi. Toàn trường nhất thời im lặng, cho đến hiện tại Thải Nhi vẫn chưa bộc lộ ra hết thực lực. Nhanh như vậy đã đánh bại Hoàng Nghị, trong lòng rất nhiều người, nàng chính là ngôi vị quán quân của cuộc thi lần này. Trận đấu tiếp theo là Dương Văn Chiêu và Đoạn Ức. Vận khí kỵ sĩ thánh địa quả thực không may, lần này hai người gặp nhau mà nói chỉ có thể một người tiến vào tứ kết, dù là ai đi nữa, Hàn Kiếm cũng cảm thấy nuối tiếc. Cả hai đều là kỵ sĩ cấp 5 nên theo tiếng hô của trọng tài tiến vào sân thi đấu. Cách thức thi đấu lần này của hai người có chút đặc biệt, hai người họ không trực tiếp chiến đấu mà là đua xe. Ngồi trên hai con phân khối lớn, cả hai lao vun vút trên đường đua, tốc độ cả hai không ngừng tăng lên, nơi bọn họ phóng qua. Phía sau khói lửa ngập trời bùng lên mãnh liệt. Không thể phủ nhận, ngồi trên xe phóng với tốc độ cực hạn cũng là một loại lãng mạn của nam nhân. Cứ nhìn hai thanh niên trên mặt tràn ngập hưng phấn là sẽ thấy, trước khi mà trời lặn, ai về đích trước sẽ là người chiến thắng. Trong lúc này thì Lâm Hạo Thần cũng tiến vào sân thi đấu, đối thủ của hắn là Liêu Vũ của Linh Hồn Thánh Điện. Vừa bắt đầu, Liêu Vũ đã triệu hồi ra Man Hoang Chu Tước, biến chủng của Phượng Hoàng Thần Thú cấp 10. Toàn trường còn chưa hết rúng động thì Long Hạo Thần đã trực tiếp triệu hồi ra tọa kỵ của mình, thân thể khổng lồ của Hạo Nguyệt ngay lập tức chặn lại công kích của Liêu Vũ. Không mất nhiều thời gian, Long Hạo Thần đã giành được chiến thắng ngoạn mục. Trong trận đấu cuối cùng của top 8, Thiết Khách Mục Ninh đã thể hiện ra sự ưu tú của bản thân. Dùng chính mình là mồi nhử, trong lúc bị đối thủ dùng kiếm đâm vào bả vai đã phản kích lại đánh thẳng vào yết hầu của đối phương và đạt được chiến thắng. Sáng chiều đã ngả về phía tây, bóng dáng Dương Văn Chiêu trên con siêu xe đã về đích. Không thể nghi ngờ, hắn chính thức có tên trong vòng bán kết ngày mai. Rất nhanh cuộc đối đầu loại trực tiếp giữa 4 tuyển thủ đã diễn ra. Sáng sớm có mặt trong sân kỵ sĩ, nắm chặt tay Thải Nhi, Long Hạo Thần đã quyết định nếu bốc thăm trúng nàng hắn sẽ nhận thua, bởi vì top 3 không thể ở cùng một sa ma đoàn. Tuy nhiên, Hạo Thần cũng vô cùng mong chờ sẽ được cùng Dương Văn Chiêu tái chiến. Trong lúc hắn đang suy nghĩ thì quá trình bốc thăm cũng diễn ra. Ngay sau khi có kết quả, mặt Long Hạo Thần trở nên vô cùng khó coi. Vận may của hắn thật sự rất tệ. Đối thủ lần này của y chính là Thải Nhi. Như thường lệ, cả hai tiến vào sân thi đấu. Trọng tài vừa hô 2 tiếng bắt đầu, Long Hạo Thần chưa kịp thốt lên thì Thải Nhi đã dõng dạc tuyên bố nhận thua. Không chỉ mình hắn tính trước chuyện này, Thải Nhi cũng đã minh bạch từ lâu. Thấy Long Hạo Thần còn đang lúng túng, Thải Nhi dịu dàng lên tiếng. Vinh quang của huynh cũng chính là vinh quang của muội. Cứ thế, Long Hạo Thần giữ vững một slot tiến vào vòng trong. Ngồi dưới khán đài, Lâm Hâm đâm chiêu suy nghĩ liệu rằng Long Hạo Thần có giữ lời hứa với mình hay không. Người yêu hắn đã từ bỏ quyền thi đấu nhường cho hắn. Nếu trở thành quán quân, liệu Long Hạo Thần sẽ lựa chọn mình hay là người hắn muốn bảo vệ cả đời? Đến đây thì cũng hết tập 47 Thần Ấn Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.